K3 là mẫu bàn phím cơ mới nhất từ Keychron, có thiết kế siêu mỏng nhưng vẫn mang lại trải nghiệm gõ tốt nhất cho người dùng. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ mở hộp và đánh giá tổng thể cho các bạn có góc nhìn trực quan nhất về K3, liệu nó có xứng đáng với mức giá mà Keychron đưa ra không nhé. Đầu tiên, nhìn sơ bộ thì mình thấy hộp K3 làm rất cứng cáp và có cảm giác sang trọng. Ở phía sau thì có rõ ràng các thông tin quan trọng của bàn phím như thiết kế nhỏ gọn, kết nối hệ điều hành Windows và macOS, không dây, kết nối bằng Bluetooth 5.1 và có dây, kết nối được 3 thiết bị, dung lượng pin và 15 chế độ LED khác nhau. Về phụ kiện kèm theo của K3 thì nó cũng giống như các phiên bản trước đó, sách hướng dẫn và tờ giấy hướng dẫn phím tắt, keyboard, bộ khay cáp thay thế cho hệ điều hành Windows và chân thay thế cho bàn phím, dây sạc micro USB sang Type-C và cuối cùng là phím. Tấm nhựa che này các bạn nên giữ lại nhé. Khi sử dụng xong thì mình đẩy bàn phím lại sẽ chống bụi rất là hiệu quả. K3 sử dụng layout 75%, 84 phím, cực kỳ tiết kiệm diện tích, gọn gàng trong bất cứ không gian nào. Ưu điểm lớn nhất của layout 75% là vẫn đảm bảo đủ các hàng phím quan trọng, tối ưu hóa diện tích trong khi vẫn đảm bảo được sự thoải mái. Tuy nhiên thì mỗi người dùng sẽ có các thói quen và sở thích khác nhau. Cá nhân mình khi tư vấn cho người mới sử dụng phím cơ thường sẽ chọn layout 75% hoặc là TKL, vừa đảm bảo được độ nhỏ gọn mà vẫn có thể dễ dàng sử dụng. Switch Low Profile được thiết kế lại mỏng hơn 40% so với switch thông thường, cùng với thân nhôm được sắp xếp hợp lý khiến K3 trở thành một trong những bàn phím cơ không dây mỏng và nhẹ nhất thế giới. K2 thì chiều dài nhất là 40cm và chiều thấp nhất là 30mm. Còn K3 chiều dài nhất là 22mm, chiều thấp nhất là 17mm. Riêng về chân của phím thì những bản trước đây của Keychron được thiết kế hai nấc như thế này. Nhưng đến với K3 thì Keychron đã lược bỏ đi và thay vào đó là chân cao su và được thay thế bằng cách dán chân thấp hơn vào. Ở phiên bản K3 này thì công tắc chuyển Windows hay là macOS và công tắc Bluetooth hoặc cáp, cả cổng sạc đều nằm ở phía trước, còn các bản còn lại như K2 và K6 đều nằm ở bên hông trái của phím. Cùng tùy theo cách bố trí thì mình vẫn thích các thiết kế dây ở phía trước như K3, nhìn gọn gàng hơn. Theo Keychron thì pin K3 là 1550mAh, sạc lại được. Xài được 2 tuần nếu không bật đèn LED, và bật đèn LED ở chế độ LED đơn thì sẽ lên đến 34 giờ. Tuy không được 4000mAh như những bản kia, nhưng bù lại được mỏng và nhẹ thì cũng khá là ok. K3 có 18 chế độ LED khác nhau và có thể điều chỉnh một cách dễ dàng theo nhiều màu sắc mà các bạn muốn. Tất nhiên nó chỉ có ở bản LED RGB mà thôi. Và dưới đây là những chế độ LED của K3. Phiên bản trải nghiệm mà bên gửi qua cho mình là Switch Gateron Round, loại switch mà anh em cực kỳ ưa chuộng. Bây giờ mình cũng nghe âm thanh của switch để có cảm nhận rõ hơn. K3 có thể kết nối được 3 thiết bị cùng một lúc bằng Bluetooth, khá là thuận tiện khi bạn là người xài nhiều máy và nhiều hệ điều hành khác nhau. Và đặc biệt, K3 còn có thể kết nối với điện thoại một cách dễ dàng.
Hiện tại sản phẩm chưa được phân phối tại thị trường Việt Nam, nhưng mình cũng đã liên hệ với hãng để đặt order trước bàn phím này rồi. Mình có để thông tin và đường link phía dưới. Cuối cùng thì nếu thấy bạn thấy video bổ ích, đừng quên like, share, subscribe và bấm chuông nhé.